Rồi, xin chào các bạn nha. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về một cái, công cụ ảo hóa khác, bên cạnh một cái công cụ nổi tiếng của VMware. Thì, trước giờ mình hay tạo cái máy ảo, bằng cái công cụ là VMware Workstation, hoặc là cao cấp hơn thì mình dùng cái VMware ESXi ha. Thì hôm nay mình sẽ sử dụng một cái công cụ khác của open source là Dropbox ha. Thì Dropbox thì nó là một cái công cụ miễn phí hoàn toàn. Mình có thể, mua cái gói support, riêng. Còn bình thường nếu mình không cần cái sự support từ hãng thì mình có thể sử dụng miễn phí ha. Thì công cụ này khá là mạnh mẽ, và ưu điểm là nó có thể tạo được một cái container Docker, thay vì là mình phải cài một cái máy ảo Ubuntu, sau đó mình cài Docker rồi Docker Compose lên. Thì cái phần mềm Dropbox này nó hỗ trợ mình create một cái container trực tiếp được đó. Nó cũng khá là hay, và một cái hay nữa là nó hỗ trợ cái Terraform, để sau này mình có thể sử dụng Terraform kết hợp với Ansible để mình triển khai tự động hóa những cái máy ảo mà nó có cùng một cái cấu hình đó. Thì trước khi mà mình qua cái bài lab đó thì mình phải tìm hiểu trước về cái Dropbox, cách cài đặt và những cái cấu hình cơ bản, cũng như sử dụng nó cơ bản như thế nào. Thì bài lab này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách cài đặt và sử dụng cơ bản cái phần mềm này ha. Ok, thì đầu tiên chúng ta sẽ download cái file ISO ở trên trang chủ của Dropbox về ha. Thì các bạn có thể lên cái trang này đó, trang chủ của nó, mình download cái file ISO. Ở đây làm lab thì mình download cái version cũ một chút xíu ha, 8.4 đó, mình đã download về đó, và mình đã bỏ vô trong cái thư mục ISO này ha, download ISO. Rồi tiếp theo ở đây mình sẽ sử dụng một cái máy ảo, mình tạo một cái máy ảo Dropbox đó, với cấu hình là 8GB RAM, CPU 4 ha, ổ cứng 100GB đó. Và cái CD này mình sẽ chọn nó vô cái file ISO mà mình đã download về ha. Đó, như mình đây, mình chọn nó vô đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ start cái máy ảo lên ha, và tiến hành cài đặt nó. Rồi ở đây mình chọn cái dòng đầu tiên luôn ha, là mình cài qua giao diện đồ họa ha. Nó có giao diện terminal nè, mình chọn giao diện đồ họa ha. Rồi ok. Rồi ở đây mình có một cái file hướng dẫn ha, mình sẽ gửi link cho các bạn download. Đó. Rồi ở đây mình sẽ cài cái IP address cho cái máy này ha. Đó. Rồi, trong thực tế thì mình sẽ sử dụng cái file ISO để mình cài trực tiếp lên một cái máy standalone luôn ha, chứ mình không phải cài máy ảo như vậy. Ở đây mình demo như các bạn thấy thôi, nhưng thực tế là mình sẽ cài Dropbox trên một cái máy thật. Đó. Giống như mình cài Windows trên một máy thật vậy đó, sử dụng một cái file ISO, mình bên ra cái USB và tiến hành cài ha. Rồi ở đây mình sẽ đặt một cái password để mình login vô cái trang quản trị của nó ha. Ở đây mình đặt 1245678 đi cho dễ ha. Rồi ok. Rồi nó bật email ha. Rồi. Rồi ví dụ đây đi. Rồi ok. Rồi đặt hostname ha. Mình đặt gì cũng được. Rồi ABC. Rồi IP address, rồi mình đặt IP theo những cái môi trường của mình. Đó, của mình gateway là 1.1 ha. Rồi net. Rồi nó bắt đầu phải gõ đúng ha. Rồi, ví dụ vậy. Ok. Rồi net install luôn ha. Rồi giờ mình tiến hành mình đợi thôi. Rồi mình nhớ cái mật khẩu ha, quan trọng mình nhớ mật khẩu hồi nãy ha. Thì nó sẽ sử dụng cái user là root, còn mật khẩu là cái mật khẩu hồi nãy mình mới tạo á. Đó. Rồi, nó đã cài xong ha, bây giờ nó tiến hành nó khởi động lại nè. Đó. Mình cứ enter, mình chọn cái đầu tiên ha. Rồi, mình có thể bỏ cái boot từ cái CD đi. Đó. Cho nó chắc ăn ha. Boot đi. Rồi ok. Rồi ở đây mình thấy là nó có một cái địa chỉ IP ha.
để mình sử dụng trình duyệt để mình vô ha. Port là 8006 rồi 178. Ok rồi root ha, 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi mình cứ ok, bỏ qua cái one đi này ha. Rồi tiếp theo mình sẽ upgrade nó lên ha, sẽ chạy câu lệnh upgrade này, mình sẽ chạy câu lệnh này để mình upgrade lên ha, giống như APT update đó, rồi upgrade lên đó. Rồi ở đây một là mình sử dụng SSH vô trong cái con Dropbox này, hay là mình có thể chạy ở trên đây ha, mình sẽ bật cái shell trên đây. Rồi nó đâu rồi, đây mình bật cái shell đây, bung ra, mình chọn cái dưới cùng ha. Đó. Đó, nó đã vô được cái cửa sổ, nó giống như mình để thắt vô vậy thôi. Đó. Rồi mình sẽ chạy những câu lệnh ha. Rồi mình cần disable cái Enterprise Depot đi ha. Rồi. Yeah. Rồi. Rồi. Ok, cái này chạy khá là tốn thời gian ha. Một lát nữa mình sẽ cho qua bớt khúc này cho nó nhanh. Đó. Rồi sau khi chạy xong mình có thể tắt cái auto update lên ha. Đó. Rồi ok, sau khi mình upgrade xong, nhà reboot lại cái máy ảo này thì khởi động lại, mình sẽ gọi lại password ha. Rồi ở đây nó hay báo cái check cái subscription này, mình có thể bỏ cái thông báo này bằng cách là mình sẽ chỉnh lại cái file ha, để nano đó ha. Yes. Rồi Ctrl W data status. Rồi ok, rồi ở đây mình sẽ sửa lại ha, sẽ sửa là giống như cái hướng dẫn, là nguyên cái cụm này là thành chữ phone ha, if phone mở ngoặc rồi con đó. Ok rồi mình sẽ lưu lại ha, Ctrl O rồi ít. Rồi mình có thể reboot lại thử xem nó còn báo lỗi nữa không ha, còn báo cái subscription đó không. Rồi ok, mình lên lại trang này, mình refresh ha. Rồi mình thấy login vô mà nó hết pop up rồi đó, là ok rồi ha. Rồi ok, tiếp theo rồi đầu tiên mình sẽ cần chỉnh lại cái bọt ha, nghĩa là giống như là cái bọt hiện tại của cái máy ảo Dropbox này, hoặc là một cái máy thật khi mình cài bên ngoài thực tế á, thì cái bọt nó thường là access bọt. Ví dụ mình mà muốn những cái máy ảo mình sau này nó nằm ở trong cái Dropbox mà nó muốn là dạng có VLAN, thì mình phải chuyển cái bọt đó của cái Dropbox đó, cái máy server đó thành dạng chân kinh ha, thì mình mới có thể tắt cái VLAN được cho những cái máy ảo bên trong đó. Rồi bây giờ mình sẽ vào network, node system network, mình sẽ chuyển nó thành cái VLAN aware ha. Rồi node system network, ok. Đây là cái node nè, đây là cái này nè, data center, đây là cái node nè, nó cái node tên tạo ra đó, node thứ nhất. Rồi node, rồi mình vô network, rồi ok. Rồi sau nữa rồi chọn cái card mạng ha, VM Pro không, edit ha, đây chọn cái switch này nè, đó, edit. Rồi mình sẽ bấm vô VLAN aware đó là xong ha. Ok đó.
ở đây mình có muốn chỉnh gì đó VLAN mình có thể nó có thể tắt nè, từ 2 tới 4094 ha, nghĩa là nó bỏ đi cái VLAN native là VLAN 1, VLAN 1 là VLAN không có tắt đó. Ok rồi. Rồi để gắn được cái VLAN vô trong một cái máy ảo thì bây giờ mình phải tạo một cái máy ảo ha. Rồi mình để tạo được một cái máy ảo thì mình phải có cái file ISO của máy ảo đó. Ví dụ giờ mình muốn tạo một cái máy ảo Ubuntu thì mấy bạn lên trang chủ Ubuntu ha, mình download một cái file ISO Ubuntu. Ví dụ mình đã download được cái file ISO Ubuntu 22 đó. Đây 2204 ha. Rồi bây giờ mình sẽ cần upload cái file này vô trong cái store của cái Dropbox ha. Đó. Rồi cái store của Dropbox nó nằm ở đây local đó, ISO image thì mình sẽ upload nó lên ha. Rồi ok. Rồi đây ISO upload. Rồi mình sẽ select cái file ISO của mình ha. Đó, ví dụ file Ubuntu open đó. Rồi upload đó. Rồi sau khi upload xong thì mình mới có thể tạo được máy ảo ha. Đó, giống như ở bên VMware đó, thì mình khi mình tạo máy ảo thì mình có chỉ nó vô, mình browse nó vô cái thư mục chứa. Thì ở đây cái Dropbox này là giống như mình trong thực tế là mình cài trên một cái máy thật, thành ra mình phải cần upload cái file ISO lên cái máy thật đó trước đó. Rồi ok xong rồi ha. Rồi đã có file ISO của máy Ubuntu. Rồi mình sẽ vô cái node ha, và mình sẽ create cái máy ảo đây. Rồi ở đây mình có hai cái, một cái là create máy ảo, một cái create một cái container ha. Mình sẽ tìm hiểu có hai cái. Rồi đầu tiên mình sẽ create một cái máy ảo ha, create VM nè đó. Rồi cái ID này là cái unit của cái máy đó thôi đó. Mình đặt tên cho máy ảo mình ha, ví dụ máy lab gì đó. Ok đó. Rồi start boot ok luôn. Rồi OS. Rồi net ha OS. Rồi mình sẽ chọn cái ISO đó. Rồi mình cứ theo hướng dẫn đi ha. Rồi ở đây rồi Ubuntu server, ví dụ tạo này Ubuntu server đi, Ubuntu server cứ làm theo hướng dẫn đi ha cho nó ấy. Rồi nó không chịu cái name này, chịu được không? Rồi là giữ ok ha, nó không chịu cái ship gạch ở dưới. Rồi rồi mình sẽ tạo một cái máy ảo là CO2 ha, RAM 2, disk 20 đó, VLAN thì tùy mình ha. Rồi ok. Rồi chọn file ISO, mình tới bước này rồi nè. Rồi tập machine chỉ mặc định lại node thiếu thêm ha, lại node ha đó. Đây là kernel đó. Rồi system. Rồi rồi controller cứng ha. Rồi BIOS ha đó, ở đây coi hướng dẫn chọn cái gì. Rồi BIOS C BIOS ha. Rồi ok. Rồi default luôn, chọn C cho mình luôn rồi. Rồi rồi tiếp. Rồi đây mình chọn 20 GB thôi ha, nhỏ nhỏ thôi 20. Rồi disk size 20, storage local đúng rồi nè, lock ha. Rồi chọn này cho nhanh. Ok theo hướng dẫn. Rồi CPU chọn 2 ha, 2 GB luôn ha. CPU rồi 2 GB luôn. Ok network. Rồi đó, mình có thể set VLAN bao nhiêu mình set ha. Đó. Ở đây mình không VLAN. Ok rồi max thread với auto. Rồi cái này nãy mình chọn bên kia rồi ha, nó sẽ tự chọn cho mình chỗ này. Rồi mình confirm kiểm tra lại coi.
Rồi start luôn after create. Ok, finish. Rồi mình thấy nó tạo cái mã ảo ra nè. Đó. Rồi đây mình thấy một mã ảo này ha. Đó. Rồi tiếp theo mình sẽ convert nó sang Đó. Bây giờ mình tiến hành mình cài nó ha. Rồi bây giờ mình sẽ bút nó lên. Đó, mình phải chụp lên nó. Rồi mình chọn Control ha. Đó. Rồi mình cài nó bình thường thôi, như mình cài một cái máy ảo ở trên VMware Workstation. Rồi cái bước này là mấy bạn tự cài được ha, tại vì nó hơi tốn thời gian. Mình sẽ tua nhanh cái bước này để mình làm những cái bài tiếp theo ha. Hoặc có thể là trong khi nó cài thì mình có thể mình tìm hiểu về cái container cũng được. Nó khá là mất thời gian chỗ này. Đó, bây giờ tiến hành mình cài ha, đưa enter thôi. Để nhỏ mình được không? Không được. Enter. Mình đặt tên luôn, chọn các bạn lên luôn, lên luôn. Rồi view toàn bộ ha. Rồi lên luôn, mình cứ tab lên luôn, confirm luôn. Rồi đặt tên ha, là password để lát nữa mình login vô. Rồi ví dụ user name lab, ví dụ vậy ha. User 1 2 3 4 đi, 1 2 3 4. Ok, continue, chọn luôn ha, cài với cái FH server luôn ha. Lên luôn. Rồi trong khi nó cài thì mình sẽ tìm hiểu về cái container luôn ha. Rồi ở đây mình sẽ tìm hiểu về cái create container ha. Rồi mình sẽ chạy xuống đây tìm hiểu về cách tạo container. Đó, thì đầu tiên là mình cũng phải có một cái image trong cái container. Mình sẽ vô cái local này, city template nè. Đó, mình sẽ download cái image mình cần cài về ha. Rồi city template. Đó, trong đây có những cái template có sẵn với mình. Rồi, dùng kiếm cái gì nhẹ nhẹ đi. Ví dụ ở đây cái unbind. Rồi này đi, download. Rồi có rồi ha. Rồi mình create ACT nè. Đó. Rồi name, ví dụ unbind đặt tên thôi ha. Rồi password để lát nữa mình SSH cho nó đó, 340 được không? Rồi nó không chịu ha. Có kiểu 5 1 2 3 4 5. Rồi net. Rồi ở đây mình chọn tên để mình lấy download về nè. Đó. Tiếp để mặc định 8 GB đi ha, test thôi mà. Rồi local đúng ha. Memory 512 network. Rồi mình không cần VLAN ha. Rồi sử dụng DHCP luôn ha. Rồi net. Rồi net luôn. Rồi start luôn ha. Finish. Ok. Rồi vô đây đó mình thấy có hai cái, một cái 100, cái 101 ha. Đó, bây giờ mình coi thử coi cái này nó đang cài ở đâu rồi. Rồi nó đang cài ha, rồi cứ để đi. Rồi ok, mình control vô cái container này ha. Đó, hồi nãy mình đọc password là 1 2 3 4 5 ha. 1 2 3 không root 1 2 3 4 5. Đó ok ha. Đó mình đã vô được cái container đó. Rồi
Rồi. Thì mấy bạn học cái bài container rồi thì mấy bạn cũng hiểu là cái này cái container thôi không có gì cả. Rồi ok, thoát nó ra ha. Rồi khỏi. Rồi đó, bây giờ mình quan trọng cái Ubuntu này hơi tốn thời gian. Rồi bây giờ tìm hiểu cái khác ha, cho đỡ tốn thời gian. Rồi thì ở đây mình có thể convert một cái máy ảo mình vừa tạo ra thành một cái template ha, để sau này mỗi khi mình clone ra những cái máy khác thì mình sẽ dựa trên cái template này, cái template chuẩn này. Ví dụ mình bãi chuột đây, mình bấm convert template nè. Yes. Mình phải stop nó đi ha. Mình phải stop cái máy này đi. Rồi sau đó mình mới convert sang template được ha. Yes. Rồi ok, nó đã chuyển thành template rồi ha. Ví dụ sau này mình muốn tạo một cái máy iSpy khác mà y chang cái máy này, mình cứ phải chuột cho nó, mình chọn clone ha. Đó. Mình chọn clone. Đó thì ở đây nó sẽ có hai loại clone ha, một cái là full clone và một cái link clone ha. Hai cái này khác nhau như thế nào thì ở trong đó của mình cũng có nói ha. Đây. Đó, link clone là gì? Đó. Là nó ăn theo cái template gốc của mình ha. Nó không copy toàn bộ cái disk mà bạn tưởng tượng giống như là nó snapshot. Nó snapshot thôi. Đó. Nó sẽ sử dụng chung cái base image. Đó. Chỉ lưu cái thay đổi. Nó giống như cái snapshot. Đó. Thì cái này thì ưu điểm là rất là nhanh ha. Nhưng mà nếu như mà mình xóa đi cái template này thì coi như là cái máy mà mình clone từ nó ra nó sẽ chết theo ha. Đó. Còn full clone có nghĩa là nó nhân bản ra một cái máy y chang vậy ha, và nó sẽ không phụ thuộc vào cái template. Lúc đó là mình có thể xóa cái template đi thì nó cũng không chết cái máy mình vừa full clone ra ha. Đó. Thì tất nhiên là nhược điểm nó sẽ tốn disk hơn ha. Đó, nó sẽ tốn thời gian để clone hơn là mình link clone ha. Rồi ví dụ trường hợp đây mình sử dụng link clone đi cho nó nhanh ha. Clone. Rồi mình chọn link clone ha. Rồi mình có thể đặt tên cái máy clone ra ha. Ví dụ là máy lab container đi ha. Ví dụ vậy ha. Đó. Thì cái máy này nó là có cái ID là 102 ha. Đó. Rồi cái ID này rất là quan trọng ha. Ví dụ sau này mình cần reset password hay gì đó thì nó sẽ sử dụng cái ID này chứ nó không dùng cái name ha. Cái name chỉ là cái mình đặt thôi, còn ID này mới là unit ha, mới là mỗi máy mà có một cái unit riêng. Đó. Rồi ví dụ như giả sử giờ mình quên cái password này cái máy này ha. Đó. Thì mình sạc lên nè. Rồi, mình chọn nó vô nè. Rồi bây giờ giả sử mình quên password đi. Đó, không nhớ bắt, biết bắt gì hết, bây giờ làm sao reset nó, đúng không? Ok. Rồi bây giờ mình sẽ sell nó ha, sell vô cái máy Dropbox. Đó. Rồi mình sẽ sử dụng những câu lệnh để mình tìm kiếm cái ID. Ví dụ như giờ mình không nhớ cái ID. Một thì là mình nhìn cái ID ở đây. Đó, ví dụ cái ID máy này là 102, mà ví dụ như mình không nhớ đi, mình không biết thì sẽ có cái câu lệnh đây, ví dụ BCT list nè. Đó. BCT list. Đó. Cái máy mình đang chạy là tên lab container nè, running nè, có cái ID là 102 ha. Đó. Rồi bắt đầu mình sẽ chọn cái máy ID đó, không? BCT enter. Đó. BCT enter 102. Đó. Rồi password đó là lệnh reset password nè. Đó, new password. Bây giờ ví dụ đặt lại 12345678. Password nó báo là quá dễ ha, 12345678, nhưng mà nó vẫn cho mình đặt ha. Đó, đã change rồi đúng không? Ok, bây giờ mình thác này ra. Rồi bây giờ mình console vô lại ha. Thử coi nó đổi chưa. Console root. Rồi bây giờ là nó không còn là 12345 nữa ha, bây giờ 1234678 rồi. Thử nha. 123455678. Đó, ok chưa? Thấy chưa? Đó là cách reset password cho cái máy ảo ha. Rồi
Mình kiểm tra thử coi cái máy auto nó cài xong chưa. Wow, chưa xong nữa. Rồi cứ để nó cài đi. Thì cơ bản sau khi nó cài xong, mấy bạn cũng có thể stop nó, xong phải chuột nó convert nó thành template ha. Đó. Thì tại sao mình làm vậy? Mình làm vậy để sẽ có cái tiền đề để cái bài lab sau mình sử dụng tới cái template này ha. Rồi ok. Rồi. Rồi tiếp theo mình sẽ tìm hiểu tiếp ha. Cho bài lab này nó quay nhanh chút. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu cơ bản những cái chức năng cơ bản của cái robot ha. Giờ cái phần storage ha. Đó. Thì đây mấy bạn sẽ thấy cái cửa sổ bên đây. Đó. Đầu tiên là cái data center. Data center có thể chứa nhiều cái node ha. Cái node đây là cái máy ảo, là cái máy physical, cái máy standalone mà mình cài một cái robot lên. Ví dụ mình cài một máy thì ở đây mình sẽ hiện một cái, mình cài cái máy thứ hai, mình cho nó vô đây để quản lý tập trung. Nó giống như cái data cái gì ta, cái vCenter của cái VMware vậy đó. Đó thì mình để cho đây mình sẽ có HA ha, ví dụ đại khái vậy. Thì đây là một cái node. Đó, ví dụ có thêm một cái standalone nữa mình add vô thì sẽ có một cái node thứ hai chỗ này ha. Rồi ok, ở đây mình có cái storage. Thì hồi nãy mình đã thấy ha, cái local này nó chứa những cái file ISO và chứa những cái backup ha, backup đó file ISO template. Backup ở đây là gì? Là ví dụ như đây mình muốn backup cái máy này, mình full backup cái máy đó. Ví dụ mình muốn backup cái máy container này, đúng không? Đó, mình chọn nó ha. Nha. Mình có thể backup nó. Rồi backup đâu rồi? Backup đâu? Đây là snapshot nha, chúng ta backup đây, backup đây. Rồi đó, mình có thể backup cái máy ảo ở đây ha. Đó. Backup đó, backup nào đó, ví dụ vậy ha, ví dụ mình backup nó, backup. Rồi tiếp đây, khi mình vô đây mình sẽ thấy cái backup ha. Còn mình muốn snapshot thì mình bấm đây, thì cái chức năng nó giống bên VMware Workstation thôi, snapshot thôi. Còn backup ở đây là backup cả một cái máy luôn, để mình đem qua một cái robot khác, cái host khác để mình restore nó vô ha. Rồi ở đây là chứa cái disk ha. Đó. Đó, cái toàn bộ cái disk của cái gọi là cái volume đó, nguyên một cái hệ thống node của mình ha. Đó. Đó, ví dụ như là cái máy Ubuntu thì nó sẽ tạo ra trong đây. Đó. Còn cái máy container thì cái disk nó tạo đây, giống như khi mình create cái máy ảo bằng VMware nó tạo ra cái file mà VMDK gì đó. Đó thì cái này nó cũng na ná vậy ha. Đó. Rồi ok, kiểm tra cái nó xong chưa? Chưa xong nữa. Rồi đang update gì ha. Rồi tiếp theo đó, snapshot lon giống vậy ha, backup đó. Rồi mình đã xong rồi backup ha. Đó. Đó, ví dụ như đối với máy VM khi mà mình backup thì nó backup gì? Backup disk nè, backup config nè, CPU RAM nè. Đó. Đó, với lại container thì backup cái root system nè, đó, cái config của container, đó, ví dụ vậy ha. Đó. Đó, cái này cái restore thôi. Đó. Rồi, ví dụ mình restore thử nha. Rồi vậy trước khi restore thì mình sẽ xóa. Rồi mình sẽ xóa cái máy container đi ha. Shut down. Rồi bây giờ mình tiến hành mình xóa đi ha. Ok, tiến hành remove đi. Tại sao cái chữ remove nó mà cao?
reshoot, remove. Rồi, ok, confirm, gọi là 102. Đó, destroy luôn. Rồi, remove. Rồi, hiện tại mình đã thấy mất cái máy container rồi ha. Ok, bây giờ mình tiến hành mình restore lại ha. Backup, đây, restore. Đó, start không? Nó khỏi đi ha. Ok, rồi, restore. That's ok rồi ha. Ok, rồi mình đã thấy cái máy nó xuất hiện lại rồi ha. Đó, thấy chưa? Đó, đó là cách backup và restore. Ok ha. Rồi, anh quá xong, reboot. Rồi, sau khi mình reboot và mình sẽ tiến hành convert nó sang template ha. Nó giống như cái máy Anby thì thôi. Rồi, ok. Rồi, ở đây mình cũng có thể mình xóa cái máy đi. Remove 102. Rồi. Rồi mình thấy nó mất cái ổ cứng của cái máy container rồi ha. Rồi. Rồi, nó báo mình là bãi gì? Bỏ cái serum ra, đúng không? Ok, sẽ stop cái máy này đi. Rồi, mình sẽ bỏ cái cái đâu rồi? Cái file ISO. Đây. Edit. Rồi. Ok. Rồi. Giờ mình start lại ha. Rồi. Mình sẽ console vô lại đó. Đó, nó boot vô rồi ha. Hồi nãy là mình đặt là gì? User 1234 ha. Đó. Rồi, user 1234. Rồi ok rồi ha. Đó. Rồi, mình sẽ bao bóp nó. Rồi, mình sẽ tiến hành convert nó sang template ha, để cho cái bài lab sau. Đó. Rồi, convert sang template. Yes. Rồi, để chuyển sang template ha, nó chỉ cần hiện chữ clone thôi. Đó. Ví dụ vậy ha. Đó. Ok, tiếp theo mình sẽ tìm hiểu tiếp theo ha. Rồi, ngoài cái backup những cái máy ảo hoặc là những cái máy container thì mình còn có cái backup cả cái hệ thống Dropbox mình ha. Đó, thì ngoài mình muốn backup đó thì là mình sẽ nén những cái file đó nó nằm ở trong cái root Dropbox config đó, etc. Đó, nó nằm đây ha. Đó. Đó, sau khi mình backup cái file này thì mình sẽ copy cái file này ra ngoài hoặc là mình upload lên trên Google Drive hay là OneDrive đó để mình giữ lại ha.
Rồi là cách đây là cách restore. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu về cái firewall trong Dropbox ha. Thì trong Dropbox thì nó có 3 cái tầng firewall. Một cái tầng data center, một cái tầng là node, và một cái tầng cuối cùng là dành cho máy ảo container ha. Thì nó sẽ tương ứng đây data center. Đó. Mình sẽ có cái firewall, cấu hình firewall dành riêng cho cái tầng ngoài cùng ha. Đó. Tiếp theo là cái node. Đó. Nó cũng có một cái firewall đây. Đó. Tiếp theo là tới cái máy ảo hoặc là cái container thì nó cũng có cái firewall. Đó. Thì nó sẽ 3 tầng, nó bao bọc từ ở ngoài vô trong ha. Đó. Ví dụ ở ngoài mình cấm rồi thì coi như trong đây mình cũng bị cấm theo ha, đại khái vậy. Đó, nó có 3 tầng. Đó. Rồi ở đây mình có thể ví dụ cái ha, ví dụ hiện tại nè, rồi mình bin vô cái máy Dropbox ha. Rồi hiện tại mình đang bin thành công đúng không? Rồi ví dụ bây giờ mình muốn cấm bin. Rồi mình cấm bin ở ngoài data center thử ha. Rồi mình chọn firewall option. Rồi mình cần enable nó lên ha. Rồi trước khi enable mình phải lưu ý cái policy. Policy là drop tất cả ha. Như vậy là mình phải accept trước đã, chứ không là mình mất kết nối luôn tất cả. Đó. Rồi firewall edit enable lên. Ok. Rồi ví dụ giả sử bây giờ mình sẽ cấm bin ha. Vì hiện tại là mình còn đang bin được nha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành cấm bin. Rồi add drop enable bin. Rồi add vô. Đó. Ok rồi ha. Đó, coi như mình đã cấm bin thành công. Đó. Rồi ok. Tiếp theo mình sẽ tìm hiểu về cái security group ha. Đó. Rồi cái phần block thì mấy bạn có thể tự làm được ha, không sao hết, không cần quan trọng đây. Đó, có thể vô log ở đây mình xem ha. Đó. Đó, có thể xem log ở đây ha. Rồi ở đây mình sẽ tìm hiểu về security group. Ví dụ đây nè, vô firewall. Mấy bạn thấy có cái phần security group này ha. Đó, thì đó là gì? Đó. Thì là cái này là giống như là mình tạo ra một cái bộ rule sẵn. Đó, để mình có thể tái sử dụng nhiều lần ở 3 cái tầng khác nhau ha. Đó, ví dụ đây mình tạo ra một cái group, ví dụ lab đi. Đó. Như vậy. Rồi trong cái lab này mình sẽ tạo ra những cái rule chuẩn của mình ha. Ví dụ mình muốn khóa cái gì đó. Đó, ví dụ như mình drop cái gì đó. Ví dụ như TTP, TTPS gì đó, ví dụ drop này, nó đại khái vậy. Đó, add vô. Đó, ví dụ vậy ha. Đó, chỉ là mình có cái này rồi. Trong firewall mình sẽ thấy cái insert rule ha. Đó. Đó, mình có thể insert cái mình mới tạo vô. Đó. Đó, hoặc là trong đây. Đó, mình cũng có thể insert cái rule vô ha. Đó, sau khi mình đã tạo cái bộ rule sẵn cho mình rồi. Đây, ví dụ mình có rồi ha. Đó, mình có thể insert nó vô. Đó, ví dụ vậy. Đó, đây với tầng này cũng vậy, mình có thể insert cái security group mình vô ha. Đó, cái mẫu của mình. Đó. đây mình có một cái lưu ý. Đó là như thế nào? Là cái độ ưu tiên. Đó, khi mà ví dụ mình đồng thời mình vừa có security group mà vừa có cái rule local. Đó, thì nó sẽ ưu tiên cái nào ha. Đó. Đó, nguyên tắc ưu tiên thì nó sẽ ưu tiên cái rule của cái local trước ha. Đó. Ví dụ mà nó đụng được cái rule của local, đó, nó match rồi thì nó sẽ bỏ qua cái rule của security group nếu mà nó bị trùng nhau ha. Đó. Đây, rule của local là ưu tiên cao nhất. Đó. Nếu mà rule bạn viết trực tiếp trong firewall nó match trước cái security group ha. Đó. Thì cái rule match thì nó sẽ bỏ qua cái security group. Đó. Ok ha. Ví dụ như mình nói rằng cái rule local. Đó, ví dụ ở đây cái rule local mình add một cái là cấm bin. Ví dụ trong cái security group mình cũng có một cái bin nhưng mà là loại bin. Thì nếu mà cả hai cùng có hiện diện ở trong cái bảng này, cái table này thì nó sẽ ưu tiên cái local là cấm bin ha. Đó. Rồi cơ bản là của Dropbox nó đơn giản vậy thôi ha. Đó. Các bạn có thể tự tìm hiểu thêm sâu hơn. Thì ở đây mình sẽ giới thiệu sơ cho các bạn trước để làm tiền đề cho các bài lab kế tiếp.
Hẹn các bạn ở bài đáp kế tiếp. Rồi bye bye các bạn nha.